Nhìn những mẻ mix hạt thế này, khách hàng có yên tâm không ạ? Đối với nhà mắm thì luôn luôn công khai tất cả các công đoạn. Đây là những mẻ mix hạt gồm phải ngũ cốc dinh dưỡng 25 loại hạt, 19 loại hạt nông sản và 6 loại hạt thực phẩm. Thơm ngon dinh dưỡng, sản phẩm hoàn toàn tự nhiên, gồm 3 không đường, không chất bảo quản và không phẩm màu. Dùng cho mọi thành phần lứa tuổi, người già, người trẻ, người muốn tăng cân và người muốn giảm cân đều có thể sử dụng được như này nha. Đấy ạ, luôn luôn công khai để khách hàng yên tâm cũng như quý đối tác yên tâm, tin tưởng vào sản phẩm chất lượng. Những loại hạt dinh dưỡng này mang lại giá trị cho người dùng, cho những người cần và cho những người đang cần. Và trong cái hạt dinh dưỡng với sang cây có nước ngon hơn. Mamoti gồm 25 loại hạt. Thank you.